Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Những diễn biến mới nhất của Mục Thần Ký đã bắt đầu có một số thay đổi nhỏ so với nguyên tắc. Trong tập này, thiếu niên tổ sư muốn lấy mạng Tần Mục, Linh Dục Tú đích thân đến mời hắn chữa bệnh cho người nhà, nếu không chữa khỏi, cái đầu Mục ta khó mà giữ nổi. Tại đây, nam chính của chúng ta đã gặp được tình nhân năm xưa của dược sư Gia Gia. Nội dung tiếp theo sẽ có gì hấp dẫn? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Sau khi tán gẫu về tình hình của Duyên Khang Quốc thì Văn Nguyên Tổ sư cũng liền thăm dò Tần Mục một phen. Ông hỏi hắn rằng trước những vấn đề nổi trội vừa rồi, thánh giáo ta nên giải quyết như thế nào? Suy nghĩ một lát, Tần Mục đưa ra hai con đường. Thứ nhất, Thiên Ma giáo lập quốc và rời xa Duyên Khang để tránh đối đầu trực diện. Tuy nhiên, thiếu niên tổ sư bác bỏ ý này vì nó sẽ phá hủy nền tảng của thánh giáo, vốn đã ăn sâu vào bách tính. Lúc này, hắn mới nói ra con đường thứ hai, chính là để Thiên Ma giáo phụ thuộc vào Duyên Khang. Nghe vậy, thiếu niên tổ sư tức giận muốn lấy mạng hắn, đường là thiếu giáo chủ thánh giáo lại nói ra một lời này, thử hỏi ai còn dám tin tưởng truyền ngôi cho hắn. Tuy nhiên, Tần Mục lại nghiêm túc chỉ ra rằng hành vi của quốc sư Duyên Khang có sự tương đồng với giáo lý của thánh giáo. Việc phụ thuộc Duyên Khang không chỉ giúp thánh giáo không suy tàn mà còn có thể phát triển mạnh mẽ. Hắn lấy ví dụ điển hình về tai hại lớn trong hệ thống giáo dục của Duyên Khang Quốc, rồi dự đoán rằng trong 200 năm nữa, quan viên trong thiên hạ sẽ đều xuất thân từ Thái học viện, nhưng tỷ lệ sĩ tử, hàn môn sẽ cực kỳ thấp, thậm chí trăm người không một. Điều này sẽ dẫn đến việc con cháu phú quý vẫn mãi phú quý, còn đệ tử hàn môn vẫn nghèo khó, tích tụ oán than và cuối cùng sẽ bùng phát. Khi đó, các thế gia phú quý sẽ nhân cơ hội lật đổ triều đình, tạo điều kiện cho thánh giáo thống nhất thiên hạ. Nghe xong, Văn Nguyên Tổ sư liền tiết lộ, ông chính là người đã nói về đạo thánh nhân trong Đại Dục Thiên Ma Kinh cho quốc sư Duyên Khang. Tuy nhiên, Duyên Khang Quốc và quốc sư đều không thể thực hiện trọn vẹn đạo thánh nhân và bản thân ông cũng không làm được. Ông thừa nhận đã thất bại trong việc ảnh hưởng quốc sư Duyên Khang và Duyên Khang Quốc. Vì tuổi già, ông quyết định giao trọng trách này cho Tần Mục, đồng thời hứa sẽ tọa trấn thêm vài năm và chủ trì đại điển đăng cơ cho hắn. Cũng trong lúc này, ở một nơi khác, thiếu nữ Tư Vân Hương đã bắt đầu lên kế hoạch cho việc cướp ngôi trong tương lai. Cô nàng thực chất là cháu gái của Tư Bà và là thánh nữ đời kế tiếp của Thiên Ma giáo. Dù sở hữu vẻ bề ngoài đáng yêu với đôi mắt to tròn, nhưng Tư Vân Hương lại là một người mưu mô. Cô nàng đang tìm cách ám hại Tần Mục. Tương truyền rằng thánh giáo lấy thực lực làm chủ, năm xưa Tư Bà sát hại Lệ Tiên Hành, từ đó được giáo chúng tôn lên làm thánh giáo chủ. Hiện tại, thánh nữ như nàng nếu có thể hạ sát được thiếu giáo chủ tương lai, chẳng phải ngôi vị giáo chủ sẽ là của nàng hay sao? Chuyển cảnh đến Sĩ Tử Cư, sau cuộc trò chuyện với thiếu niên tổ sư, Tần Mục vừa trở về thì Linh Dục Tú đã đến tìm hắn. Cô nàng thỉnh cầu Tần Mục hãy đến chữa bệnh cho người nhà của mình. Tuy nhiên, người này có thân phận cực kỳ cao quý, nếu hắn không chữa khỏi thì e rằng cái đầu khó mà giữ nổi. Rất nhanh, Tần Mục đã lên kiệu và cùng Linh Dục Tú di chuyển vào nội cung của Duyên Khang Quốc. Điểm đến là một đại viện nằm sâu trong cung cấm, dù xanh vàng rực rỡ nhưng lại mang vẻ vắng ngắt, thiếu đi hơi ấm khói lửa nhân gian. Trong điện có khoảng 20 đến 30 người, chủ yếu là cung nữ, hoạn quan và một vài thái y đang túc trực bên chiếc giường ngọc có rèm tre. Lúc này, Tần Mục mới biết bệnh nhân của mình chính là Thái hậu nương nương. Vừa nhìn thấy hắn, các vị thái y đã liền tỏ vẻ khinh thường, một phần vì hắn còn quá trẻ, phần khác vì hắn nổi danh là người chuyên chữa bệnh phụ khoa cho gái lầu xanh, cho nên họ cảm thấy Tần Mục không xứng khi chữa bệnh cho Thái hậu. Lúc này, hắn khách khí chào hỏi mọi người, sau đó lại gần giường bệnh bắt mạch cho Thái hậu. Đương nhiên thân thể bà cao quý, nên Tần Mục đã dùng Đại Dục Thiên Ma Kinh bắn ra những sợi chỉ đỏ để thăm dò mạch tượng. Để chắc chắn rằng sau lần thăm khám này, cái đầu của bản thân vẫn giữ lại được, Tần Mục đã liều mình trích lấy một giọt tinh huyết của Thái hậu nương nương, sau đó dùng thần tiêu thiên nhãn quan sát căn nguyên gốc rễ của căn bệnh. Ngay khi thu tay về, hắn tự tin tuyên bố Thái hậu bị trúng độc. Nghe vậy, Thái hậu nương nương nghi vấn hỏi, thân thể ai ra càng ngày càng yếu, thái y của Thái y Thự, có người nói là bị bệnh, có người nói là trúng độc, không có kết luận rõ ràng, sau người lại xác định là ai ra trúng độc. Tần Mục cúi đầu đáp, loại độc trong cơ thể nương nương gọi là thiên cơ độc. Đây là kỳ độc được luyện từ ngàn loại độc vật đan xen. Sau khi luyện thành, độc tính của thiên cơ độc thiên biến vạn hóa, hầu như không có thuốc nào chữa được. Bất luận một loại thuốc giải nào đều sẽ làm cho độc tính xảy ra một loại biến hóa khác, khiến thuốc giải vô dụng. Số lần điều trị càng nhiều, độc tính càng ăn sâu, dằn vặt càng tàn nhẫn. Nương nương trúng độc đã lâu, may mắn là tu vi của nương nương thâm hậu. Hơn nữa, có vài thái y không có chữa bệnh cho nương nương mà là dùng linh đan rượu dược kéo dài tính mạng cho nương nương, bằng không hậu quả khó mà lường được. Tinh thần mấy vị thái y lúc này đều chấn động mạnh. Nghe xong, Thái hậu gằn giọng lên tiếng. Mấy vị thái y có loại chất độc này sao? Tất cả sợ hãi quỳ rạp xuống, một vị thái y khom đầu đáp. Bẩm Thái hậu, thực sự có loại chất độc này. Nghe nói loại độc này là do Ngọc Diện độc vương luyện, chỉ là chưa ai từng thấy, bởi vậy chúng thần lực bất tòng tâm. Mấy vị thái y phía dưới đều cúi đầu, trên mặt không giấu nổi vẻ xấu hổ. Thấy thế, Thái hậu khẽ thở dài, bà quay qua Tần Mục lên tiếng hỏi. Tiểu thần y, ngươi thì sao? Tần Mục mỉm cười, hắn tự tin đáp. Bẩm Thái hậu, thần có cách giải. Đến đây thì cũng hết tập 41 Mục Thần Ký. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ có gì? Đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.